chúng ta có mấy cái vấn đề hiểu đúng về dạy và rèn ở đây. Đây, phải hiểu đúng về nuôi dạy và rèn. Chúng ta đẻ cái đứa con ra và chúng ta nuôi nó thôi, chứ hầu như chúng ta có dạy và rèn là ít à. Bây giờ tôi hỏi các chị ngồi đây hay các bà ngồi đây này, dắt con của mình đến trường học, các anh chị nhìn vào giáo trình đầu tiên hay nhìn vào suất ăn đầu tiên? Nhìn vào cái menu suất ăn của trường hay nhìn vào giáo trình trường dạy con mình những gì? Chúng ta hỏi cái gì? Hỏi giáo trình hay hỏi suất ăn nhiều? Chúng ta hay kiện trường là suất ăn hay là kiện trường về giáo trình? Suất ăn chính xác, vì chúng ta tâm lý là nuôi. Mà nuôi thì hết cỡ trẻ được 4 điểm. Các bạn có nuôi tuyệt vời nhất cũng chỉ được 4 điểm thôi. Còn các bạn có dạy tuyệt vời nhất cũng chỉ được 6 điểm cho đến 7 điểm thôi. Từ nuôi mà chuyển sang cái tâm lý dạy là một bước rất xa. Và từ dạy các bạn chuyển sang rèn là một bước xa nữa. Người nào biết cách rèn con đúng cách thì được 9 điểm. Biết cách dạy con đúng cách thì được 7 điểm hoặc 6 điểm. Biết cách nuôi con đúng cách thì được 4 điểm. Nên chúng ta không để ý ba cái chữ này. Chữ này mới là đúng này, chữ này là trung bình này, chữ này là kém này. Sau khi chúng ta hiểu được ba cái chữ này thì chúng ta mới nhìn lại là bên trong cái đứa con của mình là ba cái yếu tố gì và bên ngoài là ba yếu tố gì. Những bạn nào học chánh kiến 1 rồi thì sẽ biết 6 cái yếu tố này là gì nha. Sau đó các anh chị mới thống nhất cách dạy và rèn với những người ảnh hưởng lên trẻ. Phải thống nhất. Ba và mẹ cùng sống với trẻ thì ba và mẹ phải thống nhất cách dạy. Các bạn thứ Bảy Chủ nhật gửi con về nhà ông bà thì ông bà phải thống nhất cách dạy. Các bạn mang con của mình gửi cho thầy cô phải thống nhất cách dạy. Mỗi một lần mà chúng tôi đi đến chuyển con, đứa con gái lớn của chúng tôi là chuyển 6 trường trong 10 năm. Từ lớp 1 cho đến lớp 10 nó chuyển 6 trường khác nhau. 3 trường quốc tế và 3 trường trong nước. Trong đó có 1 trường tiếng Hoa. Dạy thuần tiếng Hoa thôi, dạy ở bên quận 5 đó. Cho nó vào trường đó nó học, xem thử thế nào. Thì việc đầu tiên là, một là ông bà, hai là chính tôi với vợ tôi phải làm một cái việc là đến trường đó chui vô phòng hiệu trưởng, xem cái ông hiệu trưởng là người như thế nào. Cái người hiệu trưởng mà có tâm á, mà họ lại có am hiểu về giáo dục thì tự nhiên giáo viên được đào tạo. Người hiệu trưởng mà cơ hội chả quan tâm gì giáo dục, giáo viên không được đào tạo. Việc đầu tiên là nhìn hiệu trưởng. Việc thứ hai là nhìn đến cô chủ nhiệm. Xuống gặp cô chủ nhiệm, thầy chủ nhiệm, ngồi nói chuyện 1-2 tiếng đồng hồ để xem cái quan điểm dạy của họ với mình trùng nhau không. Nếu trùng nhau được thì tốt. Nên ở đây chúng ta phải thống nhất cách dạy rèn. Nhưng thầy cô là một chuyện, còn ông bà nữa, ông bà đau lòng hơn đúng không? Vì dạy ông bà khó. Lập luận với thầy cô còn dễ, lập luận với ông bà rất là nhức nhối. Ông bà sẽ bảo này: mày mới lớn lên đẻ con ra tao nuôi suốt, đi làm suốt, mày có dạy dỗ gì nữa đâu. Trứng mà đòi khôn hơn vịt. Có bị câu này không? Trứng đòi khôn hơn vịt. Bố tôi nhân một lần ăn cơm bố tôi mới nói là trứng mà đòi khôn hơn vịt. Tôi mới hỏi bố tôi bảo bố ạ, bố thật nghiêm túc nhé, con nghiêm túc, bố nghiêm túc, suy nghĩ thật kỹ này. Bố muốn trứng khôn hơn vịt hay bố muốn trứng ngu hơn vịt? Bố suy nghĩ thật kỹ cho con. Ông nghĩ khoảng 30 giây xong ông bảo mày nói đúng, trứng là phải khôn hơn vịt. Vậy là bây giờ dạy con của con là bố phải nghe con. Đấy, thế thôi, rất đơn giản.
Nên giáo dục phụ huynh là một vấn đề các bạn. Giáo dục ông bà, phụ huynh đi giáo dục ông bà là một vấn đề nghệ thuật đấy. Giáo dục xuôi còn phải giáo dục ngược nữa. Thầy cô ông bà còn một đối tượng các bạn quên, ô xin, người giúp việc. Rất nhiều gia đình gửi con ở chỗ chúng tôi là người giúp việc, đưa đi và đón về. Bố mẹ biến mất, bố mẹ không giao tiếp. Như vậy là nó ở với người giúp việc thì nó bị ảnh hưởng với người giúp việc. Vậy nếu cái người giúp việc lương 5 triệu mà chỉ biết làm việc nhà, và một người giúp việc lương 8 triệu mà lại biết dạy con mình một chút, thì chọn ai? Chọn người giúp việc lương 8 triệu. Quan điểm tôi rất rõ, vì đứa con của mình mà nó hư rồi các bạn sửa lại lâu lắm. Mà nó đã ngon lành rồi là mọi thứ nó hanh thông rồi. Chúng ta lại đi tiết kiệm có 1-2 triệu, 3-4 triệu. Tại sao không chọn cái người giúp việc cho nó ra ngô ra khoai? Thế nếu con của các bạn ở bên cạnh người giúp việc nhiều thì nó bị ảnh hưởng thôi. Và người giúp việc mà các bạn trả lương cao thì tức là họ là một thành viên trong gia đình đấy. Thì các bạn phải gửi họ đi học, lùa họ đến lớp, bắt họ học về dạy con. Đó. Sau khi các bạn thống nhất cách dạy rèn với những người ảnh hưởng thì các bạn tạo dựng môi trường. Bắt tay vào tạo dựng môi trường. Tạo dựng xong môi trường, sau đó chúng ta đẩy toàn bộ những người ảnh hưởng trẻ vận hành cùng cái môi trường này, thì từ đó trẻ nên người có bấy nhiêu thôi. Các bạn làm được bấy nhiêu là xong. Thế là hết bài ngày hôm nay, hết rồi đó. Giờ minh họa ha. Đấy, cái dàn khung bài ngày hôm nay có bấy nhiêu các anh chị nhỉ? Còn cái này là tóm tắt thôi. Tóm tắt lại, càng trưởng thành, càng tự học, càng tự lập thì càng ít phải chăm sóc. Càng ít phải chăm sóc thì 5 phút là đủ. 5 phút là đủ đó.